Nguyên đã thấy các quý vị đã vào trong diễn đàn rồi. Thêm một lần nữa thì Nguyên chào lại các quý vị. Các quý vị cũng biết là cuộc chiến tranh Ukraine và Nga gần đây ai cũng đang chờ đợi cái cuộc gặp gỡ, Nguyên kêu nói là cuộc gặp gỡ lịch sử. Nó có thể đem lại hòa bình cho Ukraine và Nga. Nhưng nó có nhiều rào cản và bởi vì nó có nhiều quan điểm mà hai bên không đều chấp nhận. Trước khi vào những chủ đề nóng bỏng, hấp dẫn mà các quý vị đang chờ đợi thì cho Nguyên hỏi vấn đề kỹ thuật như thế nào? Các cô chú anh chị em có nghe được kỹ thuật tốt hay không? Hình ảnh có rõ hay không? Nếu các quý vị nào nghe được âm thanh tốt, hình ảnh rõ thì gửi cho Nguyên một cái tín hiệu. May mắn thay là trên màn hình của Nguyên đã có thấy nhiều chữ OK và số 1, tuyệt vời. Cảm ơn các quý vị rất là nhiều. Các quý vị nào yêu mến chương trình thì nhớ bấm cho Nguyên cái like. Cái like của các quý vị nó cực kỳ nó quan trọng. Cái like của các quý vị nó sẽ bảo vệ diễn đàn chúng ta. Thì các quý vị biết là diễn đàn chúng ta thì lúc nào cũng có vài anh chị em với một cái vai trò là vào trong diễn đàn phá hoại. Và lúc nào thì họ cũng có những cái quan điểm họ lặp đi lặp lại có bao nhiêu đó thôi. Vì họ được trả lương, trả tiền với một cái vai trò đó thì mình cũng hiểu họ. Nên là Nguyên nhiều khi Nguyên không bận tâm, Nguyên cứ vẫn để cho họ làm. Bởi vì nếu Nguyên không muốn đập vỡ chén cơm họ, Nguyên đập vỡ chén cơm họ thì họ sẽ đập vỡ Nguyên, họ đập vào mặt của Nguyên, Nguyên sợ lắm. Đụng tới gì chứ đừng có đụng chén cơm của người ta. Đụng tới chén cơm người ta là người ta đập vô mặt của mình. Mà Nguyên thì Nguyên sợ đó là Nguyên cứ để cho người ta làm. Nhưng các quý vị nhớ bấm cái like của các quý vị nó sẽ là bảo đảm. Cái like của các quý vị nó sẽ là bảo đảm cho diễn đàn chúng ta nó vẫn tiếp tục tồn tại. Và nó tồn tại với một cái khía cạnh tự do. Và bây giờ chúng ta đi vào chủ đề nóng để không mất quá nhiều thời gian. Các quý vị cũng biết là bữa nay có thể nói là một cái tin mà làm cho Nguyên cũng khá là bàng hoàng đó. Đó là một cái sự đề nghị mà trong Nguyên mạng phép chuyện cười trong đề nghị Nga trở thành thành viên của NATO. Khi Nga trở thành thành viên của NATO, chắc chắn là cuộc chiến tranh giữa Ukraine và Nga sẽ không còn tồn tại. Đây là một cái đề nghị lạ kỳ. Một cái đề nghị mà có thể nói là chúng ta không thể tin được. Cái đề nghị này nó xuất phát đến từ một vị cựu dân biểu. Và ông ta là người trong những người ủng hộ bác Trump hết mình. Ông ta có một cái quan điểm, ông ta nói rằng cái quan điểm của tôi nó cũng chẳng có phải là mới gì cả. Nó đã từng có trong quá khứ, được lên nhiều lần của lưỡng đảng giữa đảng Dân Chủ và đảng Cộng Hòa. Nhưng đáng tiếc thay, nó không được thực thi. Và cái điều này, cái cách mà tôi suy nghĩ ra để cho Nga trở thành thành viên của NATO, chúng ta biến kẻ thù thành bạn, biến bạn thành đồng minh. Và từ đây sắp tới, cuộc xung đột đó mãi mãi không bao giờ xảy ra. Nghe với cái quan điểm rất là hay đúng thật. Nếu chúng ta có thể biến kẻ thù thành bạn, bạn thành đồng minh thì... Nhưng không đơn giản như vậy. Cái suy nghĩ này là suy nghĩ cho ai đó có một cái quan điểm Nguyên kêu là ngây thơ. Chúng ta đều biết là thế giới ngày hôm nay đều vẫn đang điều hành với sức mạnh quân sự. Và ngày hôm nay vị thế của Nga tuy rằng tụt dốc, nhưng Nga cũng muốn đứng ở một vị trí hàng đầu mà không muốn lệ thuộc về bất cứ một sức mạnh nào. Và cái điều nghĩ rằng Nga sẽ trở thành thành viên của NATO trong giai đoạn lịch sử này, vì tương lai không ai biết các quý vị, nhưng giai đoạn lịch sử này không thể nào được. Đặc biệt châu Âu có thể biến Nga trở thành bạn bè và đồng minh, nhưng ngược lại Nga không thể nào làm điều đó. Chúng ta biết mà, đối với Nga, kẻ thù lớn nhất của Nga là Hoa Kỳ, kẻ thù lớn thứ hai của Nga là Đức. Và đối với Nga, cái vấn đề mà chấp thuận biến thành đồng minh không thể nào Nga biết được. Nên trong ngày hôm nay thì trong Nguyên nói khẳng định một điều, cái ý tưởng để Nga trở thành thành viên của NATO không thể nào thực thi được. Trong đó những cái quốc gia NATO họ cũng không thể nào bảo đảm an ninh rằng Nga trở thành thành viên của họ. Nên cái đề nghị ngày hôm nay là trong những cái đề nghị khá là lạ kỳ mà Nguyên muốn chia sẻ đầu chương trình cho cô chú và anh chị em. Cho Nguyên nói trắng và đen không thể nào mà trà trộn được hết á. Sói và cừu không thể nào để chung một chuồng được. Sói dù các quý vị, sói với cọp với sư tử, dù các quý vị có đồng hóa nó cách mấy, nó cũng ăn thịt à. Các quý vị có đồng ý với Nguyên không? Bây giờ các quý vị có huấn luyện từ nhỏ đến lớn, các quý vị có huấn luyện từ nhỏ đến lớn con sư tử đi nữa thì nó cũng ăn thịt thôi. Nó không thể nào ăn chay được đâu. Đó là bản chất của nó rồi.
Mà bây giờ kêu nó bỏ vô trong cái bầy cừu, giao trứng cho ác, để nguyên một con sói trong cái bầy cừu là giao trứng cho ác đâu có được. Cừu là cừu, bò là bò, dối là dối, làm sao mà có thể trộn chúng được. Cái ý tưởng này Nguyên thấy nó không có hợp lý cho lắm. Nhưng mà đây là cái bản tin mà ngày hôm nay ở bên Mỹ cũng rất là xôn xao, sau khi một cái đề nghị trong một cái bối cảnh thế giới đang phức tạp và cả thế giới đang tẩy chay Nga. Đặc biệt là Liên minh châu Âu đang cố gắng tẩy chay Nga hết tối đa. Thì đây là trong những cái vấn đề mà các quý vị thấy nó lạ kỳ là như vậy. Và bây giờ cho Nguyên chia sẻ một cái bản tin khác, vì chủ đề chúng ta ngày hôm nay khá là đa dạng và hấp dẫn, nên là Nguyên không muốn ở quá lâu trong cái quan điểm hay bài bình luận của mình trong một bản tin. Sự việc quan trọng khác thì chắc quý vị biết là Tổng thống Zelensky đã nêu lên cái quan điểm cá nhân của mình là tôi muốn bảo đảm an ninh trước khi tôi gặp Putin. Vì nếu tôi không biết đất nước tôi được bảo đảm an ninh gì, làm sao tôi thỏa thuận và tôi ký với Putin đây? Cái quan điểm của Tổng thống Zelensky thì Nguyên vô cùng đồng ý. Khi lúc đó hiện bây giờ những cái buổi họp diễn biến ra từ buổi họp tự tại Hoa Kỳ với 6-7 quốc gia cùng Zelensky đến Tòa Bạch Ốc nói chuyện với Bắc Trump. Sau đó về thì Bộ Ngoại giao họp, Bộ Quốc phòng họp. Nhưng chưa có cái gì là rõ nét cho Ukraine cả. Ukraine họ cần một cái bảo đảm để sau cuộc chiến tranh kết thúc, hòa bình cho Ukraine sẽ được bền vững lâu dài. Và cái điều họ không muốn lịch sử tái diễn là một thời gian sau Nga lại tấn công Ukraine nữa. Nên là Tổng thống Zelensky nói rằng các quý vị muốn cái gì cũng được, cái gì chúng ta cũng thỏa thuận được, nhưng tôi muốn biết bảo đảm của chúng tôi được có cái gì đã. Thì ngày hôm nay có rất là nhiều quốc gia đã nêu lên vấn đề bảo đảm cho Ukraine. Và đặc biệt hơn nữa, trong đó có một cái quốc gia mà khá là lạ kỳ, chính là Trung Quốc. Bác Trung Quốc ngày hôm nay đã lên tiếng rằng Trung Quốc có thể gánh vác một cái vai trò đứng ra bảo vệ hòa bình cho Ukraine. Sau khi người ta đang thỏa thuận về vấn đề an ninh hòa bình tại châu Âu thì Trung Quốc đã lên tiếng là Trung Quốc có thể làm cái điều đó. Trung Quốc có thể đứng ra bảo vệ cái điều này. Thì bất ngờ thay các quý vị, Tổng thống Zelensky đã lên tiếng về khi Trung Quốc đã nói rằng là sẵn sàng bảo vệ. Thì các quý vị biết Tổng thống Zelensky nói gì không? Chúng tôi cần ai chứ không cần Trung. Chúng tôi không cần bất cứ một cái bảo đảm nào đến từ Trung Quốc hết. Cái lý do mà chúng tôi đưa ra cái quyết định này bởi vì từ những ngày đầu cuộc chiến, Trung Quốc đã không lên tiếng bất cứ vấn đề bất công hay làm bất cứ cái gì nỗ lực về hòa bình. Chúng tôi còn đã thấy rõ được là Trung Quốc còn âm thầm yểm trợ cho Nga ở mọi mặt, từ kinh tế đến quân sự. Trong quá khứ, năm 2014, khi bỏ phiếu về đảo Crimea, Trung Quốc cũng không đứng về phía bên công lý, mà Trung Quốc lúc nào cũng đứng về phía bên kẻ cướp và kẻ ác. Chúng tôi không cần sự bảo đảm đến từ Trung. Ai cũng được, Trung chúng tôi không cần thiết. Đây là lời phát biểu bác bỏ, gây gắt, có thể nó là một sự bể mặt của phía bên Trung Quốc. Sau khi Trung Quốc muốn đứng ra trở thành một cái quốc gia bảo đảm cho Ukraine, thì ngay lập tức Tổng thống Zelensky đã lên tiếng liền. Chúng tôi không cần điều đó đến từ Trung, vì tôi không thấy các anh trung lập. Các anh không đứng về phía bên công lý, mà các anh đứng về kẻ ác, kẻ cướp. Và trong quá khứ các anh làm như vậy, và bây giờ các anh vẫn làm như vậy. Ông ta đã nêu lên năm 2014 của lịch sử, và bây giờ các anh vẫn tiếp tục như vậy. Từ những ngày đầu cuộc chiến đến bây giờ, các anh chưa bao giờ đứng về phía bên công bằng và công lý hết. Nên đề nghị các anh, tôi xin từ chối, tôi không cần. Ông ta dùng cái chữ là tôi không cần, rất là nhấn mạnh. Khi lúc đó thì chúng ta đều biết là đúng ra là Ukraine quốc gia nào cũng cần hết. Nhưng riêng về Trung Quốc thì Ukraine đã giữ một khoảng cách rất là xa. Ukraine không muốn có một sự tiếp cận ban giao ngoại giao tốt đẹp với Trung. Đây cũng là một hành động khôn khéo của Tổng thống Zelensky. Vì Zelensky đã chứng minh biết là lập trường của Ukraine
rất là rõ. Trong cái bối cảnh thế giới cạnh tranh Mỹ Trung, Ukraine đã chọn phe, mà cái biện pháp của Ukraine chọn phe bằng cách cứng rắn giữ khoảng cách hoàn toàn với Trung. Cái điều mà trở mặt với Trung một cách thẫn thời nó không có lợi cho Ukraine trong cái giai đoạn đất nước đang chiến tranh. Nhưng mà đây là cái chiêu bài chính trị của Tổng thống Zelensky khá là cao cơ. Ông ta muốn chứng minh cho Hoa Kỳ thấy lập trường cứng rắn với chúng tôi. Chúng tôi không phải là kẻ hai mặt. Chúng tôi không phải là mập mờ chỉ có biết quyền lợi. Chúng tôi biết đồng minh là ai, đối thủ đồng minh là ai, và tôi tôn trọng cái điều đó bằng cách tôi từ chối ngay lập tức giữ ban giao những quốc gia này. Có thể đây là cái động thái đầu tiên nhất trong những năm gần đây mà Trung Cộng đã bị bể mặt, bị một cái quốc gia từ chối thẫn thời khi một cái giai đoạn quốc gia đó đang gặp muôn trùng khó khăn. Mình nghĩ là Tổng thống Zelensky đã nhìn qua những cái hành động của Trung Cộng trong thời gian vừa qua. Sự tiếp cận của Trung Cộng, hay là mình kêu là Tàu, chính phủ Tàu với những cái quốc gia khác, đã nhìn thấy rõ được âm mưu và thao túng nền kinh tế của họ. Và Ukraine cũng sợ khi nền kinh tế của Ukraine đang sụp đổ. Và nếu mà sự hiện diện của Trung đến Ukraine là cực kỳ là nguy hiểm trong tương lai. Nên ông ta cũng đã biết khôn. Và ông ta phải nói là cái bài phát biểu của ngày hôm nay để bác bỏ cái đề nghị của Trung để bảo đảm an ninh là một cái điều Nguyên thấy rất là khôn khéo. Cái điều này thì Mỹ cũng an tâm. Mỹ sẽ có một cái nhận định khác về Ukraine. Vì Mỹ sợ nhất là những kẻ bắt cá hai tay và có thể bán rẻ Mỹ bất cứ lúc nào. Khi lúc đó chúng ta đều biết là Mỹ yểm trợ cho Ukraine nhiều vũ khí tân tiến mà không thể nào rò rỉ ở bên ngoài. Trong đó có hệ thống Patriot, những loại vũ khí hỏa tiễn vân vân và vân vân. Thì bây giờ cái lập trường của Ukraine đã khẳng định cái hướng của mình đi và đồng minh mình muốn có. Đây mới là một cái điều quan trọng. Thì cô chú anh chị em cũng đã thấy rõ rồi đó. Thì đây là một cái bản tin trong Nguyên nói là một cái quyết định của Ukraine trong giai đoạn khó khăn, nhưng Ukraine đã lựa chọn phe phái và Ukraine đã lựa chọn Hoa Kỳ. Thì đây cũng là mong là cái thiện trí của Ukraine sẽ được đáp trả lại, và trong tương lai gần cái sự xích gần lại ngoại giao giữa Ukraine và Mỹ nó sẽ tốt hơn. Cá nhân của Nguyên không phải là Nguyên ghét bỏ vì chính quyền Trung hết, nhưng mà chúng ta cũng thấy rõ được mà, chúng ta cũng nhận định biết cuộc chiến tranh này Trung là kẻ nuôi dưỡng Putin, mà bây giờ làm sao chúng ta chấp thuận được một cái quốc gia nuôi dưỡng kẻ thù của mình, bảo vệ mình? Không thể nào tin tưởng được điều đó. Nên là cái sự việc mà Tổng thống Zelensky ông ta lên tiếng một cách cứ là quyết đoán trong vấn đề này, đó rất là chính xác, cực kỳ là chính xác. Đây là bản tin thứ hai, và bây giờ chúng ta đến một cái chủ đề thứ ba cũng khá là hot trong ngày hôm nay. Đó là Tổng thống Zelensky, Tổng thống Trump ám chỉ cho phép Ukraine tấn công sâu trên lãnh thổ của Nga, và trong tương lai gần Mỹ có thể yểm trợ nhiều vũ khí tầm xa cho Ukraine. Đây là một cái chủ đề nhạy cảm mà với cái lập trường chính quyền của Trump đã thay đổi rất là nhiều so với chính quyền cũ của Tổng thống Joe Biden. Vậy thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu bài phát biểu ở trên mạng xã hội ngày hôm nay của bác Trump. Bác Trump đã nói một cái câu chính xác: nếu không được tấn công trên sân của kẻ địch thì không thể nào thắng được. Không thể nào thắng được. Cái câu nói này bác Trump đã ám chỉ nhiều vấn đề mà ngày hôm nay người ta mổ xẻ rất là nhiều. Một cái câu nói rất là ngắn gọn, đơn giản, nhưng nó đầy hàm ý sâu sắc. Tại sao vậy? Bởi vì bác Trump nói rằng là phòng thủ không thể nào đem chúng ta một cuộc chiến thắng. Cũng giống như một trận đá banh, dù anh giỏi cách mấy mà anh không lấn sân qua bên sân của kẻ địch, mà anh cứ ở sân của anh hoài, thì anh chỉ có huề và chỉ có bại trận thôi. Cái lời nói này rất là đơn giản, nhưng mà thực tế nó là một sự thật, đúng không? Các quý vị, dù các quý vị có giỏi cách mấy chơi bóng rổ hay môn thể thao nào cũng vậy, mà các quý vị chỉ ở sân nhà của các quý vị thôi, mà các quý vị không qua sân kẻ địch, các quý vị đá vào công thành, thì cái trận đá đó chỉ có huề và bại trận, chứ không thể nào thắng được cả. Chơi bóng rổ cũng vậy, các vị mà không có lừa banh rồi chọi vô cái lưới của kẻ địch thì các quý vị cũng không thể nào thắng được.
Các quý vị thấy người đẹp, các quý vị có mục tiêu tiếp cận mà các quý vị không đến làm nói chuyện, các quý vị ở nhà chờ xuống rụng, chuyện đó cũng không bao giờ có. Nên cái câu nói của bác Trump ngày hôm nay, bác đã ám chỉ về tình trạng cuộc chiến tranh Ukraine. Và bác cũng đã lên án chính quyền cũ, đó là chính quyền Joe Biden. Bởi vì trong những ngày đầu cuộc chiến, chính quyền Joe Biden đã đưa ra cái quyết định yểm trợ Ukraine rất là nhiều, nhưng ngược lại không cho phép Ukraine tấn công trên lãnh thổ của Nga. Đến bây giờ còn nhiều quốc gia còn cái quan điểm cùi bắp này, cái quan điểm mà Nguyên rất là nổi tối là máu anh hùng của Nguyên nó trỗi lên. Người khác quýnh mình được nhưng mình không được quyền quýnh đáp trả. Mình có quyền phòng thủ, đỡ, né, nhưng không được quyền quýnh lại. Thì cuộc chiến tranh này nó có công bằng hay không? Tuy rằng bác Joe giúp đỡ Ukraine rất là nhiều, nhưng với chính quyền bác Joe thời điểm đó là cấm Ukraine tấn công sâu trên lãnh thổ của Nga. Và nó kéo dài gần 2 năm. Sau đó tình trạng chiến sự thấy rõ được là tiếp tục cái đà đó nó không có tiến bộ, Mỹ mới mở cấm vận sau khi Nga không thiện chiến hòa bình. Bác Trump ngày hôm nay ông ta có quan điểm hoàn toàn khác. Ông ta cho rằng là cuộc chiến tranh, muốn thắng cuộc chiến là phải đánh vào mặt kẻ địch, đánh trên sân của kẻ địch, đánh trên nước của kẻ địch, thì quả mai chúng ta mới có chiến thắng. Sự phòng thủ chỉ chứng minh sự yếu kém, hèn nhát, và nó không đem lại bất cứ một cái thắng lợi nào. Nên là cái bài phát biểu của bác Trump ngày hôm nay á, thì người ta mổ xẻ ở ba phía khác nhau mà Nguyên muốn tâm tình với các quý vị. Đầu tiên nhất là bác Trump đang chỉ trích chính quyền cũ mà bác Trump cho là một chính quyền ngu dốt. Bác dùng từ hơi khó nghe một chút xíu. Một chính quyền đầu óc không thông mà sách bọc ni lông cũng nặng đó. Bác cho là một cái chính quyền đưa ra một cái đề nghị bỏ một số tiền khổng lồ mà đưa ra cái quyết định cho Ukraine không thể nào đem cuộc thắng lợi. Đây là cái quyết định ngu dốt. Chỉ trích chính quyền cũ là chính quyền Joe Biden. Quyết định thứ hai trong cái bài phát biểu này là có một cái ám chỉ là hù dọa Putin. Bởi vì trong thời gian mấy ngày gần đây thì chúng ta không thấy sự thiện chí của Putin trong vấn đề đàm phán hòa bình. Và cái bài phát biểu này nó có một cái động thái là hù dọa. Bởi vì đây là không khác biệt gì Mỹ xúi dục, thúc đẩy và yểm trợ cho Ukraine tấn công sâu trên lãnh thổ của Nga để tạo ra một cái áp lực và lo lắng cho Putin trong những ngày kế tiếp. Và cái cuối cùng là một cái sự việc mà thông điệp của bác Trump muốn gửi cho Putin biết. Nếu sự thiện chí nó không có thì Mỹ sẽ yểm trợ những vũ khí tầm xa cho Ukraine với tốc độ chính xác mà Ukraine có thể tự do tấn công thoải mái vào lãnh thổ của Nga mà không cần xin phép Hoa Kỳ. Đây là ba thông điệp mà ngày hôm nay người ta mổ xẻ khá nhiều trong một cái bức tranh chính trị đầy phức tạp trong cuộc chiến tranh giữa Ukraine và Nga. Và cái bài phát biểu này được chia sẻ khá là viral. Một câu nói đơn giản nhưng mà nó đầy hàm ý sâu sắc trong đó. Cá nhân của Nguyên thì Nguyên đã lên án từ những ngày đầu cuộc chiến. Đối với Nguyên là một sự bất công bằng. Trong cuộc chiến này cái sự bất công nó quá nhiều. Sự bất công nó quá nhiều luôn. Và cái sự bất công nó đã tạo ra cho Ukraine ở một cái vị thế lúc nào cũng bất lợi trong cuộc chiến. Gần đây thì cái quan điểm nó đã tiến bộ từ châu Âu đến Hoa Kỳ. Nhưng nó hơi quá muộn các quý vị, nó hơi quá muộn. Nên là bây giờ đó là trong những cái vấn đề mà chúng ta phải nên hiểu trong cuộc chiến vừa qua. Và ngày hôm nay thì chúng ta đã thấy được là chúng ta chờ đợi cái đàm phán hòa bình. Nhưng chúng ta nhìn lại cái quá khứ 3 năm rưỡi vừa qua thì chúng ta thấy được có nhiều sự bất công dành cho Ukraine. Đây là báo tin cũng khá là viral trên mạng xã hội và được nhiều báo chí chia sẻ ngày hôm nay, từ tờ báo Hoa Kỳ đến tờ báo châu Âu vân vân và vân vân. Và bây giờ thì cho Nguyên cập nhật chia sẻ cùng cô chú anh chị em cái bài phát biểu của ông Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Nga mà cho Nguyên nói là những bài phát biểu cùi bắp, những bài phát biểu nó dựa vào những cái tư tưởng nó không đi đâu vào đâu cả. Và bây giờ chúng ta tìm hiểu cụ thể hơn cái quan điểm nó sẽ dẫn đến cái đổ vỡ về cuộc đàm phán này. Trung Nguyên nói ai cũng muốn có chấm dứt cuộc chiến tranh hết trong cái bối cảnh này.
Vì chiến tranh này nó không có lợi cho bất cứ ai, đặc biệt là cho châu Âu hay là cả luôn Hoa Kỳ. Và cuộc chiến tranh này nó đã tạo ra một cái lạm phát khủng khiếp trên cả toàn cầu. Và từ lúc đó thì chúng ta trả cái gì cũng đắt hơn. Điện đắt hơn, dầu đắt hơn, xăng đắt hơn, lương thực đắt hơn. Nói chung là tất cả cái gì nó cũng đắt hơn, lạm phát hết. Từ lúc cuộc chiến tranh nó bùng phát. Đặc biệt hơn nữa là sau con Covid, nền kinh tế chưa hồi phục, là chiến tranh Ukraine và Nga đã bùng phát. Đây không phải là một cuộc chiến nhỏ, cũng giống như là Do Thái hay là Hamas. Đây là cuộc chiến lớn nhất sau 80 năm sau Đệ Nhị Thế Chiến. Một cuộc chiến tranh đẫm máu, đã triệu người, hơn cả triệu người đã thương vong. Tài sản của hai bên đã mất hơn 1.500 tỷ Mỹ Kim, tính cả hai bên. Để cho các quý vị thấy rõ được là một cuộc chiến tranh nó hao mòn cỡ nào. Một cuộc chiến tranh nó đã tạo ra cái khủng hoảng cho hai quốc gia, mà khủng hoảng cho cả toàn cầu. Nó làm cho trật tự cả thế giới nó lộn xộn. Bởi vì cuộc chiến tranh này chúng ta mới có thấy được cái sự liên minh giữa Bắc Hàn và Nga, sự liên minh giữa Iran và Belarus. Và chúng ta đã thấy được cái sự hành động của Nga điều động vũ khí hạt nhân đến Belarus, vân vân và vân vân. Từ lúc cuộc chiến tranh này đã bùng phát thì cái trật tự an ninh của thế giới nó xáo trộn hết tất cả. Châu Âu là một cái quốc gia hòa bình, một châu lục hòa bình, chính xác hơn là như vậy. Nhưng bởi vì cuộc chiến tranh này châu Âu phải tỉnh giấc. Liên minh NATO đã chết, đã sống lại. Cuộc chiến tranh này nó đã thay đổi đầy quan điểm của chúng ta về cuộc sống, đặc biệt là quan điểm về tác chiến chiến sự. Chúng ta đã thấy được vai trò máy bay không người lái, xuồng không người lái, vân vân và vân vân. Nên là cuộc chiến tranh này đã thấy được là cái sự hao mòn của chúng ta mệt mỏi và cần cuộc kết thúc. Nhưng kết thúc khó quá. Ngày hôm nay thì phía bên Bộ Ngoại giao của Nga, đó là ông Lavrov, ông đã cáo buộc châu Âu và Zelensky đang phá hoại nỗ lực hòa bình của Bắc Trong. Ông ta cho rằng là chúng tôi đã thỏa thuận với Hoa Kỳ ở tại Alaska rất là tốt đẹp. Chúng tôi muốn giải quyết cái cốt lõi của cuộc chiến, cái rễ, cái gốc sâu trong cuộc chiến. Nhưng ngược lại, sau khi cuộc nói chuyện với chúng tôi tuyệt vời thì châu Âu, nhất là ông ta nêu lên châu Âu là kẻ đang phá hoại. Châu Âu hiện bây giờ đưa ra những cái biện pháp an ninh cho Ukraine mà chúng tôi không thể nào chấp nhận được. Vấn đề mà cho binh sĩ của châu Âu hiện diện ở tại trên lãnh thổ của Ukraine, không thể nào chúng tôi chấp thuận được cái điều này. Sự hiện diện của đề nghị của châu Âu về vấn đề an ninh cho Ukraine là một điều xúc phạm, là một cái điều đang đập vỡ những cái nỗ lực của chính quyền Trump với Nga của chúng tôi trong thời gian vừa qua. Thì đây là bài phát biểu của ông Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lavrov ngày hôm nay. Ông ta đã cáo buộc châu Âu. Thì Châu Nguyên nói đây là một sự phi lý, vô cùng phi lý. Các cô chú anh chị em cũng biết mà, cái sự việc mà chúng ta thấy châu Âu họ đang làm là họ đang bảo vệ cái trật tự an ninh, không phải chỉ cho Ukraine không, mà cho chính bản thân của họ. Vì họ đã thấy được cái sự đe dọa nguy hiểm đến từ đất nước Nga. Ai là người khởi đầu cuộc chiến? Bỗng như một ngày đẹp trời các ông bước vào cuộc chiến tranh. Và cuộc chiến tranh của các ông đã tạo ra cái sự lo lắng sợ hãi. Và thủ phạm chính là Nga. Và người ta cần cái sự bảo đảm. Và bây giờ ông ta đổ lỗi hết tất cả, đặc biệt là Nga cũng khôn lắm, cho rằng là nỗ lực của chính quyền Trump đã bị châu Âu phá hoại. Châu Âu phá hoại. Một cái quốc gia mà không có bảo đảm an ninh, không có vũ khí để bảo vệ, thì quốc gia đó phòng thủ bằng cách gì? Không khác biệt gì giơ tay đầu hàng. Khi lúc đó kẻ thù thì có thể vài năm nữa quay trở lại, bất cứ lúc nào. Anh thì không có đồng minh, cũng không có vũ khí, thì anh bảo vệ đất nước anh bằng cái gì? Bằng niềm tin. Cái điều đó chúng ta thấy được cái sự nhu cầu của Nga nó vô cùng phi lý. Thì ngày hôm nay cái vấn đề này không, Nguyên đã thấy cái sự bế tắc rồi. Bởi vì Ukraine họ nhu cầu cái gì? Cần cái bảo đảm trước khi gặp Putin. Mà cái bảo đảm đó nó gồm trong vấn đề là gửi binh sĩ đến cho Ukraine, trong vấn đề bảo một phần lãnh thổ của Ukraine.
những cái vùng khác sẽ bị đóng băng. Chút nữa chúng ta phải nói sâu sắc về cái đề đó, tài là đó. Thì có nghĩa là có một cái bảo đảm ai đụng đến Ukraine thì một số lượng quốc gia sẽ nhảy vào cuộc chơi, những quốc gia đứng ra bảo đảm sẽ nhảy vào cuộc chơi và bảo vệ, tấn công kẻ thù của Ukraine. Nhưng bây giờ Nga không cho có bảo đảm thì làm sao có cuộc nói chuyện này? Bao nhiêu đây thôi thì Trung Nguyên nói với các quý vị rằng là chúng ta đã thấy được là cái cuộc gặp gỡ trực diện giữa Putin và Zelensky bao nhiêu đây thôi là hoàn toàn bế tắc. Hoàn toàn bế tắc. Chúng ta nhìn có bao nhiêu đó thôi thì chúng ta biết không biết làm sao có cái cuộc gặp gỡ này đây. Một bên thì là không cho Ukraine có cái an ninh, đặc biệt là không cho Ukraine có lực lượng NATO, châu Âu đến đất nước. Một bên là cần có bảo đảm, cần có sự giúp đỡ đến từ NATO. Hai cái quan điểm trắng và đen, không thể nào có cuộc gặp gỡ được rồi. Đã thấy rõ được là Nga sợ, Nga rất là sợ. Nguyên thấy là Nga bắt đầu lo. Nhất là Nga lo rằng là trong tương lai gần Ukraine sẽ trở thành thành viên của NATO. Khi lực lượng của NATO đến đó đi với một cái vai trò bảo vệ an ninh, cũng giống như hiện bây giờ ở tại Campuchia và Thái Lan vậy đó. Một bên là lực lượng Campuchia, một bên là lực lượng Thái Lan, chính giữa là lực lượng Asian do Malaysia dẫn đầu và nhiều quốc gia khác, trong đó có Việt Nam. Thì người ta muốn áp dụng cái điều đó tương tự như vậy. Lực lượng NATO sẽ ở chính giữa để giữ hai bên tuân thủ về vấn đề cam kết của hòa bình ở tại biên giới. Nhưng cái điều này các quý vị cũng đã thấy được đó, là hiện bây giờ đang vô cùng khó khăn, khó lắm. Nguyên thấy chưa thấy gì hết, là Nguyên thấy là không có cách nào gặp gỡ rồi. Và cái điều này đó thì người ta có đặt câu hỏi cho bác Trump. Người ta hỏi bác Trump là nếu bây giờ ông nói là ông muốn có cái cuộc gặp gỡ ba mặt một lời với Hoa Kỳ, Putin rồi Zelensky trong một cái bàn đàm phán, và lỡ không có thì sao? Cái câu không có thì sao? Cái câu nói này nó có đầy hàm ý. Bây giờ không có thì bác Trump bác làm cái gì? Thì bác Trump bác nói khẳng định là chúng tôi cho 2 tuần. Từ sau khi cái buổi họp ở tại Alaska, chúng tôi sẽ cho 2 tuần lễ. 2 tuần lễ này chúng tôi sẽ đánh giá cái nỗ lực hòa bình của mỗi quốc gia tranh chấp, trong đó gồm cả Nga và Ukraine. Sau khi nếu 2 tuần này chúng tôi không thấy bất cứ một cái động thái nào đưa đẩy trên cái bàn đàm phán, chúng tôi sẽ có những cái quyết định khác, một cái hướng đi khác. Đây là cái câu nói của bác Trump ngày hôm nay cũng được nhiều người chia sẻ. Bác Trump không nói chi tiết chúng ta biết hướng đi khác là hướng đi gì. Bác Trump không nói chúng ta hướng đi khác là hướng đi gì các quý vị. Bác Trump không nói cái hướng đi khác. Ngày hôm nay nhiều báo chí, từ báo chí phương Á Châu, báo chí của Hoa Kỳ đều có cái bài phát biểu này. Có nghĩa là 2 tuần nữa. Thì có nhiều người cho rằng là bác Trump sẽ yểm trợ Ukraine mãnh liệt hơn. Bác Trump sẽ dán những đòn trừng phạt kịch liệt cho Nga nếu Nga không đàm phán hòa bình. Hay là bác Trump có thể gửi trực tiếp binh sĩ, cả luôn những đề nghị của Liên minh châu Âu là gửi F-35. Nói chung, cái hướng đi khác này được nhiều người mô tả ra. Được nhiều người mô tả ra ở nhiều khía cạnh khác nhau. Nhiều người mô tả ra nhiều khía cạnh khác nhau. Ai muốn mô tả như thế nào? Đối với Nguyên chờ đợi thì biết thôi, chứ bây giờ sao biết được. Ai làm sao biết được cái quyết định của Mỹ 2 tuần nữa. Mình đâu phải làm trong nội các của Hoa Kỳ đâu mình biết. Nếu bác Trump không công bố báo chí ở bên ngoài thì chúng ta phải chờ đợi tin mật hay tin rò rỉ gì đó thôi. Còn nếu không thì đố ai biết được rằng là 2 tuần nữa thì phía bên Bắc Trump bác sẽ đưa ra cái quyết định gì. Nên là cái điều đó là cái điều mà chúng ta thấy rất là lạ kỳ các cô chú và anh chị, rất là lạ kỳ. Là khi lúc đó thì bác cho 2 tuần lễ, có nghĩa là bác Trump cũng đã thấy rõ được là cái sự khó khăn rồi đó. Cái sự khó khăn để có cuộc gặp gỡ trực diện giữa Putin và Zelensky để có thể ngồi lại hòa bình. Hiện bây giờ thì Nga vẫn chưa nêu lên bất cứ thời điểm cụ thể hay là thời gian để mà gặp Zelensky hết.
Cái điều duy nhất mà Putin đã nêu lên là mời gặp gỡ ở tại Moscow, mà cái điều đó không thể nào đi đến Moscow được. Nên chúng ta đã thấy được là Nga không có thiện chí. Ngày hôm nay thì chuyện lại động trời. Hành động của Nga là hành động lớn khiêu khích Hoa Kỳ. Có thể nếu mà Ukraine biết khôn khéo, mà biết chọc gãy bánh xe, thì nó sẽ dẫn đến cái sự phẫn nộ của Hoa Kỳ để đối phó với Nga. Ngày hôm nay đó thì các quý vị biết là cái câu chuyện nó xuất phát từ ngày hôm qua, cuộc tấn công quy mô lớn của Nga vào lãnh thổ của Ukraine. Cuộc tấn công mà người ta cho rằng là 574 máy bay không người lái và 40 quả tiễn đã lao vào nhiều tỉnh thành của Ukraine từ Nam đến Bắc. Thì nhiều máy bay không người lái mà quả tiễn đã lao vào một cái trụ sở nhà máy của Hoa Kỳ ở tại Ukraine. Nhà máy đã bị thiệt hại nghiêm trọng. Thì các quý vị biết là Mỹ có đầu tư tại Ukraine, Mỹ có xây dựng nhiều công trình ở tại Ukraine. Mỹ đang còn thúc đẩy vấn đề khai thác tài nguyên ở tại Ukraine. Thì cái nhà máy này là nhà máy của Mỹ đầu tư nha. Đúng ra thì những cái trường hợp mà cái gì mà thuộc về của Mỹ và của những quốc đại cường quốc thì Nga tránh, Nga không tấn công. Nhưng bởi vì cái đợt vừa qua, ngày hôm qua, ngày 20 quy mô quá lớn, 574 máy bay không người lái mà, và nó lao trúng vào cái nhà máy của Mỹ, phải điều động gần cả 100 cứu hỏa để dập tắt, để cho các người biết cái thiệt hại. Ít nhất là 3 máy bay không người lái đã lao vào trúng cái nhà máy này của Hoa Kỳ. Thì ngay lập tức Ukraine lợi dụng sự việc này đổ dầu vào lửa liền. Ukraine nói thấy chưa, Nga đâu có tôn trọng Hoa Kỳ, Nga đang phỉ báng Mỹ, Nga đang tấn công đến tài sản của Mỹ ở tại Ukraine. Khi lúc đó thì Nga lúc nào cũng cần Mỹ, nói việc với Mỹ tốt đẹp, nhưng hành động thì hoàn toàn trái ngược lại. Trong cái giai đoạn mà đang nỗ lực về hòa bình thì Nga đang muốn bể mặt Mỹ, coi thường Mỹ. Thì đây là một cái động thái mà Nguyên nói, nếu mà chúng ta biết khai thác cái bản tin ngày hôm nay, nếu Ukraine biết khôn khéo mà biết lợi dụng truyền thông, biết chọc gãy bánh xe, thì cái bản tin này đặc biệt là đụng đến tài sản của Mỹ, dù bất cứ nơi nào nó cũng là tài sản của Hoa Kỳ. Biết lợi dụng cái bản tin này thì Nguyên nói đó, Bắc Trump sẽ có những động thái mãnh liệt hơn với Nga trong những ngày kế tiếp. Tai nạn thì lúc nào cũng có, bởi vì ngày hôm qua thì Nga tấn công quá lớn. Nguyên số 7, không có số 7 đâu, số đúng chứ không có số 7. Không lẽ mà bác nghĩ là Mỹ sợ Nga chăng? Bây giờ Nga suy yếu rồi. Con gấu Bắc Cực bây giờ cho Nguyên nói, bây giờ nó chỉ còn có 3 giò thôi. Bây giờ đại bàng từ xa phóng xuống là hốt xác luôn. 3 năm rưỡi cuộc chiến, Nga hiện bây giờ còn có cái gì nữa đâu. Nga bây giờ là thương tích đầy mình. Mắt thì còn 1 con, giò thì còn 3 giò. Chỉ cần lợi dụng thời cơ đại bàng hốt một cái là xong, hốt nguyên con gấu Bắc Cực luôn. Hiện bây giờ Nga là con mồi ngon, mà cho Nguyên nói đó, Trung Cộng cũng đang chờ đợi thời cơ hốt con gấu Bắc Cực này, chứ không phải đừng có yên nha. Trung Cộng cũng đang chờ đợi thời cơ hốt. Sơ hở gắn hổ mang nó hốt, nó nút trọn luôn, nguyên con gắn nó nút trọn luôn bây giờ. Nên là mình cũng phải tranh đợi thời cơ, có cái miếng nào ăn thì mình cứ canh giật đi chứ sợ cái gì. Đâu phải là Nguyên số 7 đâu. Cái bối cảnh thế giới ngày hôm nay, cái kịch bản nó là như vậy rồi. Để chúng ta thấy được cái kịch bản của thế giới nó đang đi đến một cái giai đoạn này mà thôi. Thì nên là cô chú anh chị em đừng có lo. Mà Nguyên không thấy Nga mạnh chỗ nào hết. Đánh với một cái quốc gia về kinh tế cả quân sự nó thấp hơn mình gấp 10 lần, mà đánh gần 4 năm rồi, chày da chóc dãy, cả triệu binh sĩ đã thiệt mạng, mà nó cũng nằm ì ở đó thôi. Thắng được một chút xíu lãnh thổ 20%, rồi đổi lấy 1 triệu binh sĩ, nợ nần thì gần cả 400 tỷ của Trung Cộng. Đất nước thì ở trong một cái giai đoạn nghèo nàn nhất sau gần 60 năm vừa qua, thì thắng cái gì?
bây giờ là suy yếu dữ lắm rồi, yếu lắm. Chưa nói trong những năm kế tiếp, nếu kéo dài cuộc chiến, nền kinh tế của Nga không biết đi về đâu. Nên không có gì mà bác phải sợ cả. Mấy bác không có cái gì mà phải lo ngại về cái vấn đề đó hết. Và bây giờ thì Nguyên chia sẻ cùng cô chú và anh chị em những cái sự việc liên quan đến cái quan điểm những cái quốc gia lo lắng sau khi máy bay không người lái của Nga đã rớt vào trên lãnh thổ của Ba Lan ngày hôm qua. Thì các quý vị biết là ngày hôm qua thì máy bay nó rớt, ngay lập tức Ba Lan nó lên án và đã triệu hồi lãnh sự quán của Nga và kêu gọi đồng minh phải có hành động cứng rắn. Thì Hòa Lan, một cái quốc gia mà Nguyên yêu mến, Hòa Lan là cái quốc gia đẹp, hài hòa, ăn chơi vui vẻ, đèn đỏ phố đầy đó. Thì Hòa Lan ngày hôm nay gửi 2 cái hệ thống Patriot đem đến Ba Lan gần biên giới Ukraine để gắn đó. Sự quyết định của Ba Lan họ nói một câu rất là hay: chúng tôi phải ngăn chặn Nga ở xa nhất có thể. Chúng tôi sẽ ngăn chặn Nga ở xa nhất có thể đất nước chúng tôi. Và cái điều đó chúng tôi sẽ điều động khí tài quân sự khi lúc đó chúng tôi khí tài không có nhiều. Hòa Lan hồi đó chúng tôi không có nhiều, nhưng chúng tôi sẽ nỗ lực tối đa. Mà chúng tôi không bảo vệ đất nước của mình, mà chúng tôi phải bảo vệ từ xa cơ. Nên tôi sẽ điều động vũ khí chúng tôi đến Ba Lan và gắn ở cặp biên giới Ukraine. Thứ nhất, có thể bảo vệ Ba Lan, đồng minh của NATO, cũng có thể yểm trợ cho Ukraine nếu cần thiết sau khi có an ninh. Và chúng tôi sẽ ngăn chặn cái sự tiến bộ của Nga ở xa lãnh thổ tối đa có thể, chứ không bao giờ để họ lại gần đất nước chúng tôi. Đây là cái câu nói vô cùng thông minh, cho Nguyên khẳng định điều đó. Cũng giống như chúng ta học võ, nếu muốn cho kẻ thù, đối thủ của mình không đánh trúng mình, thì mình phải giữ khoảng cách với họ. Giữ khoảng cách với họ, họ không bao giờ đánh trúng mình được. Và đẩy xa Nga ngoài càng xa càng tốt. Đây cũng là một cái điều mà Nguyên thấy cái sự quyết định của Hòa Lan vô cùng chính xác. Vô cùng chính xác. Đó là một cái điều mà chúng ta thấy được cái sự lo lắng. Nó không phải là thừa thãi của Hòa Lan. Họ đang bảo vệ những đồng minh của mình, cũng đã đưa ra một cái bức tường ngăn cản sự tiến bộ của Nga. Sự máy bay không người lái có thể rớt vào tại Ba Lan, mai mốt nó cũng thể rớt vào tại Hòa Lan và nhiều quốc gia khác. Nếu không ngăn chặn từ bây giờ thì những trường hợp khác như thế nào? Không phải một ơn Hòa Lan không, mà một số lượng quốc gia khác sẽ điều động loại phòng không UAV với hệ thống NASAM sẽ đổ xô càng ngày càng nhiều ở tại Ba Lan, để lấy Ba Lan làm hiện bây giờ là một cái bức tường mà nó cũng yểm trợ một phần cho Ukraine về sườn miền Tây của Ukraine có thể được bảo vệ tốt hơn. Thì đây cũng là một cái điều mà chúng ta thấy được là cái nỗ lực của Hòa Lan. Cho nên Nguyên nói là Hòa Lan là một cái quốc gia nhỏ, nhưng mà nhỏ nhưng họ có võ. Họ rất là quyết tâm trong vấn đề yểm trợ. Trong đó Trung Nguyên nhắc sơ ha, họ yểm trợ hệ thống Patriot, họ yểm trợ máy bay F-16, họ yểm trợ ở nhiều vũ khí cao giống như là vũ khí Hamas. Họ là những người bỏ tiền ra mua vũ khí của Hoa Kỳ trong cái quốc phòng của họ, và họ chia sẻ lại với Ukraine. Và đặc biệt là những vũ khí mà họ chia sẻ đều là những vũ khí tân tiến mà Ukraine họ cần. Họ cần. Nên là đây cũng là một cái điều mà chúng ta thấy được là cái sự nỗ lực của Hòa Lan mà chúng ta phải thừa nhận và cảm ơn cái công sức họ bỏ ra đã yểm trợ Ukraine trong thời gian vừa qua.